Hello mọi người nhé. Đây thời tiết Hà Nội này đang nồm ẩm lắm. Bên em đang về cái mẫu tủ sấy quần áo Samsung ấy. Đấy. 600k thôi. Đấy, các bác xem này, thời tiết nồm ẩm thế này. Chiều thì thể dục mưa, giờ nó vẫn còn mưa. Quần áo thì tôi cả tuần nó chẳng khô. Đấy, nhìn tiếng xe máy nó hơi ồn ấy. Nên em về rất nhiều tủ sấy quần áo thì tiện đi thể dục thì cho bác xem cái thời tiết này, nó nồm nó mưa này, xe lấp hết cả tòa nhà. Đấy,